Cuộc chiến tranh sụp đổ của Mỹ và chiến thắng quân sự, lễ kỷ niệm ngày Hiệp định Hòa bình được ký kết không điều kiện tại Việt Nam. Cuộc thương thuyết đã tìm ra một giải pháp hòa bình kéo dài hơn thời gian xảy ra cuộc chiến tranh thế giới lần thứ hai. Tháng 12 năm 1972, Mỹ trở lại ném bom Hà Nội lần thứ nhất bởi mục đích buộc Bắc Việt Nam phải trở lại bàn đàm phán. Cái gọi là trận ném bom đêm Noel đã bị dư luận khắp thế giới lên án. Đối với người Mỹ, chiến tranh đã kết thúc, nhưng tại Việt Nam, chiến tranh vẫn đang tiếp tục. Cuộc chiến tranh 10.000 ngày, hòa bình. Kịch bản Michael Maclear. Đọc lời Bình Richard Weisner. Trong 8 năm, Mỹ đã ném bom miền Bắc để buộc họ ngồi vào bàn đàm phán. Mỗi khi cuộc hội đàm bế tắc, thì cuộc ném bom lại leo thang. Phụ tá của Nixon, John Dittman nói, hãy nhớ rằng Kissinger và Nixon là những diễn viên tại bàn đàm phán. Họ chỉ là những quân bài. Kissinger đi đến hội nghị và nói rằng khi tôi ở gần Nixon, tôi biết đó là chiến lược của họ. Tôi đại diện cho một ông Nixon điên rồ. Tôi là một người rất biết điều. Tôi ủng hộ hòa bình. Tôi phản đối cuộc ném bom. Các bạn nên làm việc với tôi thì tốt hơn. So you'd better make your deal with me because I'm going to be easier to get along with than he is. And then if he got to a sticking và khi ông ta bế tắc, thì ông ta lại báo về và họ lại tiếp tục ném bom tấn công hoặc làm việc gì đó đại loại như thế. Và Harry lại trở lại bàn đàm phán. Tháng 12 năm 1972, đàm phán bị thất bại. Tổng thống Nixon đã ra một tối hậu thư nói rằng Hà Nội phải tiếp tục trở lại bàn đàm phán, nếu không thủ đô của họ sẽ bị ném bom. Hà Nội đã phớt lờ những lời đe dọa đó. Ngày 18 tháng 12, ngày thứ nhất của cuộc dội bom Hà Nội, Mỹ đã triển khai 121 máy bay chiến đấu, máy bay khổng lồ B-52 từ những căn cứ cách xa 5.000 dặm. Các lực lượng phòng thủ của Hà Nội đã chiếm các vị trí chiến đấu. The B-52s converge on Hanoi and Haiphong at 40,000 feet. Each plane drops 108 heavy bombs. Các máy bay B-52 cùng đổ về Hà Nội và Hải Phòng, bay cao 40.000 feet. Mỗi máy bay đã ném 108 quả bom hạng nặng. Trong ngày đầu tiên, các máy bay B-52 đã ném gần 12.000 quả bom. Mỹ nói rằng mục tiêu là các vị trí quân sự. Hà Nội có 600 súng bắn máy bay có nòng đôi 37 ly do Liên Xô chế tạo và một hệ thống tên lửa bảo vệ tối tân. 200 dàn tên lửa di động đất đối không cũng do Liên Xô cung cấp để tìm diệt B-52. Tên lửa SAM có thể tấn công các mục tiêu cách xa 60.000 feet. Trong ngày thứ nhất, 3 máy bay B-52 đã bị bắn rơi. We had a slogan,
fight and build, fight and produce at the same time. Một quan chức cao cấp ở Hà Nội, ông Đảng Lao nói, chúng tôi có khẩu hiệu vừa chiến đấu vừa xây dựng, vừa chiến đấu vừa sản xuất. Tại các khu trung tâm thành phố, nơi có thể trở thành mục tiêu bị ném bom, trẻ em, cụ già, những người không thể tham gia chiến đấu đã được sơ tán về nông thôn. Trường học, nhà máy chuyển về nông thôn để nông thôn có thể tiếp tục học tập và sản xuất. Thậm chí chợ búa ở thành phố cũng chuyển về nông thôn, nên cuộc sống hàng ngày vẫn được tiếp tục. Ngày thứ hai, các công sự chiến đấu ở Hà Nội được xây dựng. Thêm nhiều tên lửa SAM được đưa vào thành phố. Các tay súng Bắc Việt Nam đã nghiên cứu tính năng của máy bay ném bom B-52 và tin rằng họ có thể tìm ra được nhược điểm chiến thuật của nó. Cuộc chiến ở Hà Nội là cuộc chiến quyết định mang tính chất chính trị. Cả hai bên đều tin tưởng và chờ đợi rằng họ có thể tìm ra được giải pháp hòa bình như các nước đang mong nhận. Để cứu vãn sự bế tắc về chính trị, cả hai bên đều phải cho và nhận những đòn trừng phạt khủng khiếp. Sau 20 năm, người chiến thắng quân Pháp là tướng Võ Nguyên Giáp, giờ đích thân chỉ huy phòng thủ Hà Nội. Vào cuộc chiến đấu này là một hành động liều lĩnh trong lịch sử. Trong cuộc chiến tranh chống Pháp năm 1954, Cộng sản Hà Nội đã xây dựng một chiến lược chiến đấu đàm phán cứng rắn, dẻo dai. Họ đã thắng trong trận chiến đấu quyết liệt là Điện Biên Phủ, một ngày trước khi khai mạc đàm phán hòa bình. Hiệp định Geneva năm 1954 đã chia cắt Việt Nam, nhưng miền Bắc đã đánh lại miền Nam bằng cách đó. Đàm phán trong lúc tiếp tục chiến đấu trên các mặt trận. Mỹ đã phải đưa 1/2 triệu quân vào chiến đấu để bảo vệ miền Nam và dần dần leo thang ném bom miền Bắc. Chiến lược của Mỹ cũng là mặc cả trên thế mạnh. Tổng thống Johnson hy vọng rằng bằng bom đạn sẽ phúc thuật được Hà Nội trong 6 tháng. Chính phủ Hồ Chí Minh lại tin rằng thời gian ủng hộ họ. Họ đã đánh Pháp trong 9 năm. Vào thời gian Mỹ ném bom, họ đã có 20 năm sẵn sàng chiến đấu. Hà Nội chỉ cần đạt được mục đích tối thiểu là quân Mỹ rút toàn bộ về nước và thống nhất nước Việt Nam. Cả hai bên đều tin tưởng rằng họ có thể áp đặt được một giải pháp quân sự. Hà Nội đưa quân vào miền Nam để đương đầu với việc Mỹ xây dựng quân đội Sài Gòn. Vì Cộng sản xây dựng cơ sở chiến đấu, Mỹ đã ném bom miền Bắc một cách có hệ thống. Cuộc tiến công Tết Mậu Thân năm 1968 của Cộng sản đã chấm dứt 3 năm bế tắc. Các cuộc tiến công đồng khởi vào các thành phố miền Nam Việt Nam đã phá hoại lòng tin của Mỹ. Tổng thống Johnson rút nguyên số quân và Richard Nixon is elected president. His Secretary of Defense, Melvin Laird. Bộ trưởng Quốc phòng của ông là Maclear nói, ngày tôi vào Lầu Năm Góc, tôi đã tuyên bố rằng tôi không ở lại thêm một ngày nào sau 4 năm nữa, và mục đích của tôi là rút hết quân Mỹ ra khỏi Việt Nam, vì tôi không ủng hộ việc Mỹ dính líu vào việc đưa các lực lượng quân đội vào Đông Nam Á. Nixon tin tưởng rằng với những áp lực quân sự, Mỹ sẽ có những điều kiện tốt hơn trong bàn đàm phán. Sending former Saigon Ambassador Henry Cabot Lodge. The talks quickly stalled. Nhưng ông ta phạm vào một sai lầm mới tại Paris, kêu đại sứ tại Sài Gòn Henry Cabot Lodge đến cuộc đàm phán nhanh chóng chấm dứt. Việt Nam đã đồng ý với lời đề nghị đàm phán về vấn đề khu phi quân sự.
vấn đề rút quân, vấn đề tù binh. Chúng tôi lấy làm tiếc là đã không đạt được những điều đó. Năm 1969, Cố vấn an ninh quốc gia Henry Kissinger và Ủy viên Bộ Chính trị Lê Đức Thọ bắt đầu cuộc đàm phán kín, và Nixon bí mật ra lệnh ném bom khu căn cứ tiếp tế của Cộng sản tại Campuchia. Ông ta triển khai kế hoạch vừa đánh vừa đàm. Nixon đã giữ lời hứa rút quân vào tháng 7 năm 1969. 25.000 quân Mỹ đã rời khỏi Việt Nam. Chính sách của Nixon là gây sức ép đối với Hà Nội, trong khi trao dần cuộc chiến tranh vào tay Nam Việt Nam. Thủ tướng Bắc Việt Nam ông Phạm Văn Đồng nói, cái kiểu rút quân của Tổng thống Nixon che đậy những âm mưu đen tối, tiếp tục bám lấy Nam Việt Nam và kéo dài sự chia cắt đất nước chúng tôi. Nhưng những cố gắng tuyệt vọng nhất định sẽ hoàn toàn thất bại. Nhưng Hà Nội vẫn tiếp tục cuộc họp kín ở Paris. Phụ tá Kissinger nói, thực tế là một cuộc hội đàm bí mật có ý nghĩa. Chúng tôi có thể đưa ra một số đáp ứng. Chúng tôi thường đi vào sáng thứ Bảy cùng với Kissinger lên máy bay qua Đại Tây Dương, và ngày thứ Bảy lại đặt kế hoạch và bay ra ngoại thành Paris, ngủ đêm tại đó để sáng Chủ nhật đàm phán với Việt Nam, và chiều tối Chủ nhật lại bay về sáng hôm sau. Nhưng không có chuyện gì xảy ra cả. Kissinger operates in total secrecy for 2.5 years. Kissinger đã tham gia cuộc đàm phán hoàn toàn bí mật này trong 2 năm trời. Tháng 5 năm 1971, Mỹ đã đưa yêu cầu Bắc Việt Nam rút quân ra khỏi Nam Việt Nam. Đây là một nhiệm vụ quan trọng, nhưng Hà Nội không đáp ứng. Họ đòi cách chức tổng thống Thiệu của Nam Việt Nam. Kissinger không đồng ý. Đại sứ Sài Gòn tại Washington là Bùi Diệm nói, chúng tôi biết rất ít về cuộc hội đàm bí mật ở Paris. Tôi biết tổng thống của tôi, ông Thiệu, nắm được thực chất của hội đàm đó đến mức độ nào đó. Nhưng tôi, một đại sứ ở Mỹ, tôi biết một cách mơ hồ là cuộc đàm phán vẫn được tiến hành. Tôi không biết gì về thực chất của nó cả. Thiệu đã phê phán cuộc ngoại giao bí mật này. Những gì người Mỹ đã làm ở Việt Nam là sai lầm ngay từ đầu. Họ đã tự mình tiến hành cuộc chiến tranh thay với người Việt Nam, và sau đó họ cũng đã nắm chắc tay cuộc đàm phán hòa bình. Kissinger đặt sự ưu tiên vào Moscow và Bắc Kinh. Việt Nam trở thành một bộ phận, một giải pháp toàn bộ đối với các cường quốc cộng sản. So you had there American foreign policy working on several tracks for a number of reasons, in which essentially Nixon and Kissinger. Nhà báo Chester nói, nếu phải đạt được một giải pháp đó phải được đặt trong một bối cảnh toàn diện. Dư luận Mỹ thấy rằng cuộc chiến tranh vẫn tiếp tục và sự phản đối tăng lên mạnh mẽ. You, more than any other people in this country, are a living testimony to the fact that the American people do not wish. Nhân dân Mỹ không muốn cung cấp người cho cuộc chiến tranh bẩn thỉu phi nghĩa này. Một cuộc chiến tranh đã phá hoại ngay đất nước của chúng ta, đi tiêu diệt những nạn nhân vô tội trên đất nước người khác. These anguishing days, the complex forces that were at work, especially the declining support base. Phụ tá Kissinger là tướng Alexei Haig nói, chúng ta gặp khó khăn từ tình hình phức tạp ở trong nước, sự ủng hộ của dân ngày càng giảm. Vì vậy chúng ta phải vượt qua những trở ngại, nhiều giới hạn cùng một lúc. Chúng ta buộc phải rút quân. Các hoạt động của ta tại Đông Nam Á, những người tham gia đàm phán ở Bắc Việt Nam được sự ủng hộ mạnh mẽ của Liên Xô, và những thất bại của Nam Việt Nam
là điều rõ ràng nhất. Also, the consequences of their own failures in a military sense in South Vietnam, and they were rather evident. January 1972. The South's army is collapsing. U.S. troop strength is only 130,000. Chief of Staff General Westmoreland. Tháng Giêng năm 1972, quân đội Việt Nam sụp đổ dần. Lực lượng quân Mỹ chỉ còn 130.000 người. Tham mưu trưởng Westmoreland cảnh cáo chúng ta có thể thấy được quân địch đang chuẩn bị mở một cuộc tấn công lớn, có thể xảy ra ở các vùng phía Bắc trên cao nguyên Trung Phận. Trên thực tế, tôi tin tưởng các hoạt động nhằm đạt được các mục tiêu chính trị. Tại cuộc đàm phán ở Paris tiếp tục, như một lần nữa thất bại, hai đoàn Bắc Việt Nam và Mỹ đổ lỗi cho nhau. Đó không phải là cuộc đàm phán nghiêm túc như họ nói. Spring 1972. North Vietnam launches a major offensive in a bid to gain concessions. Nixon responds with heavier airstrikes against the North. Mùa xuân năm 1972, Bắc Việt Nam mở một cuộc tấn công lớn nhằm đạt được sự nhượng bộ của phía bên kia. Nixon đáp lại bằng những trận ném bom nặng nề lên miền Bắc. Nhưng cho đến lúc này, viện trợ của Liên Xô đã giúp cho Hà Nội có nhiều thời gian hơn Nixon. Cuối năm 72, Kissinger hứa với Liên Xô là sẽ ủng hộ cuộc đàm phán. Năm 1971, người Mỹ đã chịu nhượng bộ, không đề nghị Bắc Việt Nam rút ra khỏi miền Nam. The Americans made a very major concession in 71 on no longer demanding North Vietnamese military withdrawal from the South. Một năm sau, Hà Nội cũng nhượng bộ. Họ chịu vấn đề Thiệu làm tổng thống ở miền Nam Việt Nam. Đó là chìa khóa để mở lối thoát. Lần đầu tiên người ta có được hai giải pháp riêng biệt bằng giải pháp chính trị và quân sự. Chúng ta đều biết miền Bắc đã tiến một bước lớn, nhưng chúng ta chưa biết được cả đường lối của họ. Đây là lần đầu tiên chúng ta có được hai giải pháp riêng biệt bằng chính trị và quân sự. Đó là chìa khóa mở ra lối thoát cho tất cả người Mỹ chúng ta. Kissinger chưa nói gì với Thiệu về kế hoạch hòa bình. There is one major snag. Kissinger has yet to tell Jude of his peace plan. October 72. Kissinger meets Jude. The U.S. and North Vietnam have agreed on a settlement. Nixon stands for re-election in 3 weeks. He has promised peace, but Jude now... Tháng 10 năm 1972, Kissinger gặp Thiệu. Mỹ và Bắc Việt Nam đã đồng ý một giải pháp. Nixon ra ứng cử lại tổng thống trong 3 tuần. Ông hứa hòa bình, nhưng Thiệu lúc này lại phản đối. Tôi phải chiến đấu vì thể diện của nước tôi. Người Mỹ muốn áp đặt lên tôi, lên nhân dân tôi, những điều không thể chấp nhận được. Do đó tôi phải thảo luận, tôi phải hành động, vì tôi là một người yêu nước, một người Việt Nam, một tổng thống để gỡ thể diện cho đất nước tôi. Họ buộc tôi phải làm đối với nhân dân tôi những điều mà không thể chấp nhận được. Vì vậy, chúng tôi phải tranh cả, thậm chí một cuộc tranh cãi khá gay gắt. Tôi phải hành động. Tôi không thể nào đồng ý được với họ. Không thể được. Không thể nào đồng ý được hai điểm rất cơ bản. Đó là bản dự thảo về Hiệp định Hòa bình mà ông Kissinger đã viết ra với miền Bắc. Đó là quân đội Bắc Việt Nam được ở lại miền Nam Việt Nam mãi mãi. Trong dự thảo không có nói thế nào và khi nào Bắc Việt Nam sẽ rút ra khỏi miền Nam Việt Nam. Rồi sau đó lại không ấn định thời gian quân Bắc Việt Nam phải ở lại miền Nam Việt Nam là bao lâu. Having listened to Thiệu for endless hours in Saigon,
Kissinger, on the plane flying back to Washington, said to one of his associates, one of his aides on the plane, sau khi đã nghe Thiệu nói hàng giờ liền ở Sài Gòn, Kissinger trở về Washington và trên máy bay, ông ta đã nói với một trong những phóng viên trên mặt trận: cuộc chiến tranh này đã kéo dài nhiều năm, chúng ta phải kết thúc nó, cho dù bằng cách dã man nhất. Mặc dù họ nói với tôi vì tôi là một người không biết điều, nhưng tôi là một người yêu nước, và Thiệu cũng thấy rằng tôi là một người yêu nước với tư cách là một tổng thống, với tư cách là một công dân. Đấy là sứ mạng của tôi, đấy là một sự phản ứng bình thường của tôi. Fearing the collapse of negotiations, Kissinger announces that peace is at hand. Nixon has only 2 weeks to force Thieu's compliance. Hanoi has imposed an October 31st deadline. Trong quá trình đàm phán, Kissinger tuyên bố hòa bình đã ở trong tầm tay. Kissinger chỉ có 2 tuần lễ để buộc Thiệu phải đồng ý. Hà Nội đã ra giới hạn cuối cùng là ngày 31 tháng 12, nhưng Hà Nội đã đưa ra những chiến thuật để trì hoãn ký kết. Chúng tôi đã cố gắng biết điều, bởi vì chúng tôi đã cố gắng để không phải thay đổi thời hạn cho việc ký kết hiệp định. Tôi đã cố gắng xem xét những thay đổi của Hà Nội, nhưng việc làm của họ từ lúc đó cho đến tháng 12 và không còn cách lựa chọn nào khác mà phải đàm phán ở Paris. Và Tổng thống nghĩ rằng để chứng minh cho Hà Nội thấy, chúng tôi buộc phải chấp nhận những đề nghị của họ và thuyết phục. So we make it appear that diplomacy is breaking down, that strong measures are necessary. Thiệu đồng ý hiệp định, cho dù hiệp định có thể nào đi chăng nữa. Ông ta quyết định ném bom ở thời điểm này, và sự quan tâm về tâm lý là việc đánh Việt Nam. Đó là vấn đề người ta quan tâm nhất. Vì thế, chúng tôi đã ra lời kêu gọi rằng triển vọng đập tan những biện pháp kiên quyết là điều cần thiết. Đầu tháng 12 năm 1972, máy bay B-52 đã ném bom Hà Nội lần đầu tiên trong suốt một ngày đêm Việt. Một chuyên gia nghiên cứu về chiến thuật của Bắc Việt Nam, Bay Session, nói họ có những phương tiện hữu hiệu nhất để chống lại việc ném bom khu công nghiệp, các trục đường giao thông. Tôi không muốn nói rằng việc ném bom không làm họ bị tổn thương. Không có lúc nào bị bom mà không bị ảnh hưởng. Cả như trước đây, họ phải đương đầu với việc ném bom, và họ đã được chuẩn bị. Họ đủ sức để đương đầu. But bombing was something they had dealt with before, that they were prepared to deal with. Trong 2 ngày đầu, Hà Nội đã phát hiện ra sự kém cỏi trong chiến thuật của Mỹ. Ngày thứ 3, hàng loạt B-52 xuất hiện với đội hình bay không đổi. Đó là một cuộc tấn công vào ban đêm, một thử thách quyết liệt nhất đối với sự phòng thủ của Hà Nội. Hơn 200 tên lửa được phóng lên, nửa triệu người trong hầm trú ẩn chờ đợi. 6 máy bay B-52 bị bắn rơi trong 9 tiếng đồng hồ. Các sĩ quan Mỹ gọi ngày thứ 3 là thời điểm đen tối nhất. Các phi công đổ tội cho kế hoạch tồi của Bộ Chỉ huy. Washington cho rằng đã hoàn toàn chấm dứt cơn giận dữ của Hà Nội và quyết định sử dụng chiến thuật mới. Báo chí Hà Nội đăng tải hình 5 phi công B-52 bị bắt, và dư luận thế giới lên án việc ném bom. Một phi công bị bắt đã phát biểu tại cuộc họp báo. Ấn tượng đầu tiên của tôi khi nhìn vào các khu vực bị ném bom là hoàn toàn sửng sốt. Tôi vô cùng ngạc nhiên khi nhìn thấy khu vực mà tôi đã quanh tạc. Thực tế thì tôi không nhìn thấy mục tiêu quân sự nào trong khu vực đó cả.
Bombed civilian areas of Hanoi are shown to the captured pilots in publicized tours. Phi công bị bắt đã chỉ ra cho công luận thấy một khu vực dân cư ở Hà Nội bị ném bom, không có khu quân sự nào cả. Mà họ nói rằng họ chỉ chọn mục tiêu quân sự mà thôi. Nó bao gồm cả khu dân sự ở gần các mục tiêu quân sự đó. Người dân Bắc Việt Nam chỉ cho các phi công Mỹ thấy những bệnh viện, những trường học, các khu dân cư bị máy bay B-52 phá hủy. Chúng tôi thấy một dãy cửa hàng trong một khu dân cư bị ném bom và một bệnh viện đã bị tàn phá nặng nề. Và chúng tôi cũng nhìn thấy một trường học bị ném bom. Cuối ngày thứ Ba, Hà Nội lần đầu tiên đưa ra con số thương vong 215 người bị chết và 325 người bị thương. Đức Giáo hoàng và Liên Hiệp Quốc đã lên án cuộc ném bom. Phản ứng của báo chí Nhật cho đó là tội diệt chủng, còn Tây Đức cho đó là tội ác chống nhân loại. Dư luận London thì nói Nixon đã ra lệnh ném bom như thế đấy, không phải là cách cư xử của một người thật sự muốn hòa bình. Thời báo New York thì nói con người văn minh đã bị ngạc nhiên, kinh sợ. Quốc hội Mỹ đã đe dọa sẽ ngừng giúp đỡ đối với Nam Việt Nam. Nixon và Kissinger đã trao đổi thông điệp với Hà Nội rằng hai bên bất đồng ý kiến về những điều kiện trong đối thoại. Ngày thứ Tư, máy bay B-52 tấn công cả Hải Phòng. Tàu Liên Xô Trung Quốc bị bắn phá. Tàu các nước cũng bị như vậy. Đó là tàu Ai Cập, Ấn Độ, Đông Đức, Bulgaria và Albania. Bệnh viện Bạch Mai ở Hà Nội đã bị phá hủy nặng nề. Chính quyền bệnh viện xác nhận có 25 bác sĩ và y tá chết. Chính quyền Mỹ chỉ ra rằng bệnh viện Bạch Mai chỉ cách sân bay Bạch Mai có 100 dặm. Cho đến ngày thứ Tư, Mỹ đã mất 9 máy bay B-52 và 4 chiếc F-111. 43 phi công Mỹ bị chết và bị bắt. Hà Nội bị ném bom làm chấn động cả nước. Và Thủ tướng Phạm Văn Đồng đã phát biểu về năm thứ 27 của cuộc chiến tranh. Asked if the bombing of Hanoi is his country's darkest hour, Prime Minister Pham Van Dong reflects on 27 years of war. Thật sự thì tôi cũng không có thể trả lời ngài ông được. To tell the truth, I cannot answer your question immediately. It needs some reflection. Phải suy nghĩ. Nhưng mà phải nói là chúng tôi đứng trước nhiều lúc khó khăn lắm. Nhưng mà mặc dầu. But I must say that we faced a lot of difficult times. Mặc dù chúng tôi đứng trước rất nhiều khó khăn, but however difficult they nhưng may dù be, khó đến đâu, we are always sure of final victory. Và chúng tôi lại càng confident in our people's strength. Và chính những lúc đó and all the more determined to strive forward. Biểu thị một cái sức mạnh. It is in those times of difficulty that our people showed unimagined, unparalleled strength. That's the truth. Bây giờ Nixon và Kissinger phải đối đầu với sự chỉ trích từ mọi phía. Số phi công bị mất tăng lên là mất đi sự ủng hộ về chính trị. Hà Nội vẫn tiếp tục từ chối đàm phán. Mỹ quyết định tiếp tục ném bom. Ở nhà thờ lớn Hà Nội vào nửa đêm, dân chúng tụ tập trong giờ phút ngừng ném bom. Đường phố Hà Nội rất yên tĩnh. Hầm trú ẩn dọc theo đường phố để tránh máy bay. Dân chúng đào hầm sâu vào, giống như hầm của bộ đội tránh bom. The people are told to copy the soldiers and dig deep to survive the bombing.
Đại tướng Giáp nói rằng hầu như không còn tên lửa SAM nữa. Trong 2 ngày đầu, họ đã phóng lên 400 quả tên lửa, chỉ còn 14 quả dành cho ngày cuối cùng thôi. Vì đường tàu hỏa cầu cống bị phá hủy, vũ khí của Liên Xô không vào được đến Hà Nội. Bây giờ thời gian đã chống lại cả hai bên. Trong thời gian tạm ngừng ném bom vào dịp lễ Giáng sinh, Mỹ đã chuẩn bị cho một cuộc oanh tạc lớn hơn. Nixon bị Quốc hội đe dọa phải ngừng cuộc ném bom. Ông ta bảo rằng họ sẽ ngừng tấn công bằng không quân nếu như Hà Nội nối lại cuộc đàm phán. Vào ngày 3 tháng Giêng, bây giờ nước Mỹ đã mở cuộc oanh tạc lớn nhất vào lịch sử của cuộc chiến tranh. United States now launches the biggest raids of the war. Ngày 26 tháng 12, ngày thứ 8 của cuộc ném bom, khoảng 4.000 tấn bom hay 12.000 quả bom đã được lắp ở căn cứ quân sự Thái Lan. Hà Nội đã chuẩn bị. Hanoi is prepared, says Đảng Lao. Our artillerymen were ready 24 hours a day on the loading platforms of the anti-aircraft. Ông Đảng Lao nói, nhân dân và quân đội chúng tôi đã sẵn sàng 24/24 trên sân ga để súng phòng không và tên lửa, và công lực Hoa Kỳ sẽ bị giáng trả chưa từng thấy trong lịch sử chiến tranh. Từ ngày 18 đến 29 tháng 12 năm 1972, tức là 12 ngày đêm, Đế quốc Mỹ đã ném hàng trăm nghìn tấn bom xuống Hà Nội và Hải Phòng, tương đương với 5 quả bom nguyên tử mà Mỹ đã ném xuống Hiroshima. Of 5 American atomic bombs dropped on Hiroshima in 1945. The B-52 force comprises 120 bombers and 100 support planes in 7 waves. Lực lượng máy bay B-52 gồm 120 chiếc ném bom các loại nữa và 100 máy bay bảo vệ. Việc ném bom Hà Nội và Hải Phòng dù trong vòng 15 phút. Lần này Hà Nội có ít tên lửa hơn, chỉ có 68 quả, và phía Mỹ mất 2 máy bay B-52. Việc ném bom tăng cường 15 phút đã làm cho một số khu vực dân cư bị xóa sạch. Phố Khâm Thiên là một ví dụ. Con số thương vong được công bố là 200 người bị chết và 5.000 người không còn nhà cửa trong khu phố này. Bắc Việt Nam lên tiếng chỉ trích. Mỹ lại nói rằng họ chỉ nhằm vào các mục tiêu quân sự. Chính quyền vạch ra rằng con số dân thường bị thương vong là rất nhẹ so với những trận ném bom trong Đại chiến thế giới thứ hai. Sự kiện Khâm Thiên đã làm tăng thêm sự căm phẫn của dư luận Mỹ. Thời báo New York viết đáng xấu hổ cho chúng ta. Thời báo Los Angeles viết thật là phi lý. The Baltimore Sun finds civilian damage minor compared to the military targets. Không có số lượng bom nào có thể bẻ gãy được ý chí của Hà Nội. Ông là chúng tôi không làm cái thống kê này. Cái là tôi nói thật. Frankly speaking, we did not make any statistics. That is the truth, because it was very difficult to make statistics. What I can tell you is that our human losses were not so great as in other wars. In comparison with other large wars in the world, our losses were relatively light. An evidence of this is that during 30 years of long and hard wars in which the quantity of bombs and shells used were estimated to be several times larger than that of World War II, we Vietnamese continued to live, to fight and work, and our population increased. This shows that our casualties were not great.
nhân khẩu lại tăng lên. No amount of bombing could break Hanoi's morale, says analyst Brian Jenkins. The cumulative effect of the bombing could ultimately have reduced North Vietnam to ashes, to rubble. But even amidst that rubble, I believe that the North Vietnamese still would have had the stomach to fight. Day 11. Hanoi's Soviet wing fighters. Ngày thứ 11, máy bay MiG Liên Xô của Hà Nội đã lao vào cuộc không chiến. Pháo phòng không được bắn lên, hàng ngàn tên lửa SAM đã được sử dụng. Okay, turning 281. EW, Copilot, picking up any signals? Roger, Copilot, just a normal acquisition signals, no threats at this time. Cho đến bây giờ, hơn 100.000 quả bom được ném xuống Hà Nội và Hải Phòng. 33 phi công đã bị chết và mất tích. Ngày thứ 12, một sự im lặng ngột ngạt. Hanoi tells Nixon and Kissinger that it will resume peace negotiations in Paris within 5 Hà Nội nói với Nixon và Kissinger rằng họ sẽ nối lại đàm phán ở Paris trong vòng 5 ngày. Nửa đêm 29 tháng 12, việc ném bom đã được chấm dứt. Trợ lý của Kissinger là ông Vittelov nói, giữa chừng của cuộc ném bom, chúng tôi nhận được bức điện của Hà Nội nói rằng họ muốn đàm phán lại, và rồi chúng tôi lại quay trở lại và bắt đầu đàm phán vào tháng Giêng. Ở ngay cuộc họp đầu tiên, họ muốn một sự đồng ý. Họ hành động rất nhanh, là chúng tôi đã không tìm được lời giải thích. Việc Việt Nam thay đổi sự lựa chọn của họ, và chúng tôi đã chấm dứt việc ném bom ngay khi Hà Nội muốn đàm phán. Against the fact that it did in fact achieve the breakthrough, and there's no other explanation for Hanoi changing its attitude. And we stopped it as soon as it was clear that they were willing to negotiate. Việc ném bom là sự đe dọa nghiêm túc cuối cùng của Mỹ đối với Bắc Việt Nam. Đối với cả hai bên, phương kế thời gian là điều lựa chọn cho tất cả. Nhưng kẻ kiệt sức ở vào tình trạng này, cả hai bên đều muốn có một sự giải quyết ngay lập tức. The U.S. now pressures Saigon to accept terms or face a total end to American aid. Military advisor Alexander. Bây giờ nước Mỹ thúc ép Sài Gòn chấp nhận tất cả điều kiện hay là đối phó với sự cắt hoàn toàn viện trợ Mỹ. Dân quân sự Alexander Hayes nói Tổng thống Thiệu phải đứng trước hai sự lựa chọn. Một là chấp nhận các điều kiện, hai là chống lại và chịu cắt hoàn toàn viện trợ của Mỹ. Ông ta thấy sự lựa chọn thứ hai là quá tồi tệ. Tôi đã chấp nhận một cách miễn cưỡng, vì bất cứ lúc nào chúng tôi cũng bị đặt vào tình thế khó xử. Nếu tôi không chấp nhận hiệp định hòa bình để trực tiếp chiến đấu, thì với cái gì kia, chứ vì Mỹ sẽ cắt mọi sự giúp đỡ đối với chúng tôi. Bây giờ Hà Nội, Washington và Sài Gòn đã đồng ý với các điều khoản. Bắc Việt Nam sẽ giữ quân đội của họ ở miền Nam Việt Nam. Đối với Tổng thống Nixon cũng như đối với nước Mỹ, chiến tranh đã kết thúc. Tuyên bố sau đây sẽ được phát cùng một lúc tại Hà Nội và Washington. Vào ngày 23 tháng Giêng năm 1973, hiệp định về kết thúc chiến tranh và lập lại hòa bình ở Việt Nam đã được kết thúc bởi ông Henry Kissinger thay mặt cho nước Mỹ và cố vấn đặc biệt Lê Đức Thọ thay mặt cho nước Việt Nam Dân Chủ Cộng hòa. Hiệp định sẽ được chính thức ký kết bởi đại diện của bốn bên vào ngày 27 tháng Giêng năm 1973 ở Paris. Ngừng bắn cũng sẽ được thực hiện trong cùng một ngày. Ngày 27 tháng Giêng năm 1973, Henry Kissinger và Lê Đức Thọ đã được tặng giải thưởng Nobel về hòa bình.
Tuy không chấp nhận, Sài Gòn gọi hiệp định là một thắng lợi của Cộng sản. Bộ trưởng Nguyễn Thiện Hùng nói, tất cả những điều quan trọng nào Cộng sản đã hơn chính quyền Nixon ngay từ lúc đầu, thì cuối cùng họ đã được thỏa mãn. Và điều đó không biện hộ cho sự hy sinh của người Việt Nam cũng như người Mỹ sau 4 năm đàm phán. Khi hiệp định chính thức được ký kết, quân đội Nam và Bắc Việt Nam tiếp tục chiến đấu. Cả hai phía đều đổ lỗi cho nhau đã mở rộng chiến tranh. Tổng thống Thiệu cho rằng miền Bắc không muốn hòa bình, và họ cũng nhận thấy rằng sau khi ký hiệp định, tất nhiên với những vấn đề nội bộ của nước Mỹ, họ nghĩ rằng nước Mỹ sẽ không can thiệp nữa, sẽ không phản ứng lại và sẽ không thể cung cấp viện trợ quân sự và kinh tế cho Nam Việt Nam nữa. Vì thế cho nên họ rảnh tay để phục hồi lại chiến tranh và vượt qua chúng tôi. Đó chính là cái điều mà Bắc Việt Nam đã ghi trong đầu khi họ ký kết hiệp định. To reassure Thiệu, President Nixon makes an extraordinary promise. He secretly pledges full US. Để làm yên lòng Thiệu, Tổng thống Nixon đã đưa ra một lời hứa đặc biệt. Ông ta bí mật cam kết Mỹ sẽ trả đũa nếu sự tồn tại của Nam Việt Nam bị đe dọa. Ông ta hứa một cách nghiêm túc rằng nếu Bắc Việt Nam vi phạm một cách nghiêm trọng hiệp định hòa bình, nước Mỹ sẽ phản ứng lại một cách quyết liệt. Và thứ hai là Việt Nam hóa sẽ đi đến đích, sẽ tiếp tục một đầy đủ và hoàn toàn cùng với sự viện trợ kinh tế, quân sự sẽ được cung cấp đầy đủ, đúng lúc, cho đến khi chúng tôi không cần nữa để chống lại Cộng sản. Nixon rushes $1 billion worth of military equipment to South Vietnam in the weeks before the peace signing. Nixon gửi gấp $1 triệu trang thiết bị quân sự đến Nam Việt Nam trong tuần lễ đầu tiên trước khi ký hiệp định. Quốc hội Mỹ quyết định cắt sự giúp đỡ về tài chính cho Nam Việt Nam, trong khi Liên Xô vẫn tiếp tục ủng hộ Bắc Việt Nam. Thư ký Quốc phòng Maclear nói, vũ khí Liên Xô tràn vào rất nhiều. Tôi tin rằng điều đó xảy ra sau năm 1973 đã làm cho Nam Việt Nam mất hết ý chí trên một phạm vi rộng lớn. Tôi lấy ví dụ như cuộc bỏ phiếu ở Quốc hội tháng 7 năm 1973. Tất nhiên là sau hội nghị Paris, khi Quốc hội Mỹ đã quyết định ngừng tất cả các cuộc ném bom ở Đông Nam Á. Tôi đã nói với Tổng thống Nixon, đó là sự kết thúc của miền Nam Việt Nam. Ông ta vừa mới cắt đứt nó. Từ sau hội nghị Paris, điều này chứng minh một thực tế là cuộc chiến tranh này là một bi kịch do cơ quan lập pháp Mỹ phải chịu. Điều đó được ghi nhớ trong trí tôi. Các nhà đàm phán hòa bình Bắc Việt Nam trở về nước được đón tiếp như những người chiến thắng. Hiệp định hòa bình gây tiếng vang như thắng lợi về chiến lược của Hà Nội cách đây 19 năm. Bây giờ 150.000 quân Cộng sản đóng ở miền Nam Việt Nam, việc tiếp tế cũng sẽ được mở ra. Những người lính hy sinh trên cánh đồng đất nước, cứ để những người Mỹ tự nói ra thì hay hơn. Tôi nghe nói rằng có nhiều nhân vật quan trọng, những người có trách nhiệm lớn ở Việt Nam, họ nói rằng họ không có cuộc chiến tranh nào để tiến hành để phản bội cả. Một nhân viên Bộ Quốc phòng, ông John Ehrlichman nói, việc giải quyết hòa bình ở Việt Nam có phạm vi rộng lớn. Tôi cho rằng người ngoài cuộc nhận thức được. Ông ta, Nixon, muốn có một chiến lợi phẩm lớn trong việc mở rộng ra Trung Quốc và đến tận Hawaii. Nếu thành công, thì đó là một phần thưởng lớn, và cho dù cái giá phải trả hòa bình bất chấp đạo lý. Chúng ta phải chờ đợi lịch sử trả lời thôi. Chúng ta phải chờ đợi lời cam kết bí mật của Nixon với Nam Việt Nam đã không thực hiện được.
Vụ Watergate đã làm mất chức tổng thống của ông ta. Hòa bình ở Việt Nam chỉ tồn tại trên giấy tờ. Cãi nhau đã xảy ra trong khi ký hiệp định. Vụ Watergate chẳng những làm mất chức tổng thống của Nixon mà còn làm mất luôn cả triển vọng can thiệp vào Nam Việt Nam. Khi Nixon từ chức vào tháng 8 năm 1974, Hà Nội đã chuẩn bị cho cuộc tấn công cuối cùng. Vào năm 1974, các cuộc đàm phán hòa bình đã chấm dứt. Hà Nội vẫn tiếp tục chuẩn bị cho cuộc tiến công vào năm 1975 vào Nam Việt Nam. Nhà chiến lược Hàm Văn Lâu nói, từ cuối năm 1974 đến đầu năm 75, ban lãnh đạo đảng của chúng tôi đã họp bàn phân tích tình hình cuộc chiến tranh và đi đến một quyết định lịch sử. Ban lãnh đạo của chúng tôi quyết định trên cơ sở báo cáo rằng sức mạnh của chúng tôi và kẻ thù thay đổi một cách căn bản theo đường hướng có lợi cho chúng tôi. Và trên cơ sở đó, các nhà lãnh đạo của chúng tôi thấy rằng thời điểm chiến lược thích hợp đã đến. Chúng tôi đã đánh một trận cuối cùng để giải phóng miền Nam. Họ quyết định huy động toàn dân và quân đội của chúng tôi cùng với sự nổi dậy của quần chúng. Chúng tôi bắt đầu cuộc tổng tấn công và kết thúc chiến tranh. Hà Nội dự kiến xâm nhập vào mùa xuân năm 1975. Hà Nội tin rằng Mỹ sẽ không can thiệp vì đã quá mệt mỏi và kiệt sức vì cuộc chiến tranh. Và vụ Watergate. Hà Nội dự tính sẽ đánh nhau trong 2 năm. Nhưng trong thực tế, nó chỉ diễn ra trong 55 ngày. Nam Việt Nam không có quân đội Mỹ giúp sức sẽ sụp đổ sau này. Tổng thống của nó gọi hiệp định hòa bình là sự cho phép chết chóc. Trong phim có sử dụng tư liệu của các viện nghiên cứu Canada, phim vô tiếng truyền Canada, viện phim Canada, Cinematic Gaumont, viện phim Úc, xưởng phim Quân đội Nhân dân Việt Nam, phát hành phim và ban liên lạc văn hóa với nước ngoài của Việt Nam, tư liệu và kho lưu trữ phim của Bộ Quốc phòng Mỹ, công ty dịch vụ và lưu trữ quốc gia, đề án lưu trữ và tài liệu của Tổng thống Nixon, thư viện của Tổng thống Johnson, Kennedy và Gerald Ford.